xem clip của một tiktoker mới nhú có hơn 100.000 follow vậy. Nó kỳ ghê luôn á bay. Ôi giời ơi bạn ơi, tôi thấy thiệt nhiều quá khổ quá trời ơi. Sao mà cái cô bạn này hôm nay một cái tài khoản nó như thế bạn ơi. Bị chôm chôm cái gì sao không quen rồi. Thế nhưng mà cái loại chôm chôm mà còn mặt trơ lên như bạn ấy, lần đầu tiên tôi thấy đấy bạn ơi. Cái clip của tôi mà không xin phép thì khách tôi phát hiện ra rồi tag tên tôi vào, mới kịp hỏi là sao lấy clip của tôi mà chặn luôn. Không quen đi lấy nick khác chôm tiếp clip của tôi và lại tiếp tục hành nghề. Có cái lý nào nó lại như thế à bạn ơi. Mà làm cái đồ xịn thì không nói, nhưng mà đây lại gắn ủ bông cồn mụn, lại có chất serum màu đen, thành phần thì không rõ ràng, chai lọ thì tèn tèn. Ủ ngon ủ xịn cho người nhà dùng rồi quay clip mà gắn giỏ hàng nhanh hay còn kịp chứ. Hay là view nhiều quá hay sao mà mặt trơ trán bóng nó vậy. Một năm cũ sắp qua, một năm mới lại đến, sống sao mà ngẩng cao đầu đàng hoàng lên chứ đừng có núp lùm. Thấy người ta có cái gì hay hay là chừng mốt nữa nhá. Lộc kiểu đấy nó không dài lâu đâu bạn ơi bạn. Eo ơi Huyền ơi Huyền, bình thường một ngày tôi cố gắng lắm chỉ đăng một clip thôi đấy. Nhưng mà riêng hôm nay nhá, tôi sẽ dành tặng cho bạn một clip nữa hay. Tôi nhắn tin cho bạn nhưng mà bạn chưa đọc nên là tôi phải trả lời luôn cho bạn. Trước tiên thì phải nói là tôi có biết spa Lê Quỳnh nhá. Vì hầu như ai xem nặn mụn thì đều biết bạn Lê Quỳnh hết. Nhưng mà tôi không quen, mà chắc chắn là spa Lê Quỳnh cũng không quen tôi rồi đấy. Thế bạn đang nấp ở cái góc nào nhà tôi mà biết là Lê Quỳnh thì truyền vào Phùng Lan Anh nối. Cụ thể đây truyền là truyền cái gì và nối là nối cái gì, để Lê Quỳnh yên mà cũng để Phùng Lan Anh yên thân được không ạ? Nói vậy thôi chứ tôi thừa hiểu ý bạn là gì. Ý bạn là chúng tôi đều dùng que nặn mụn hay gì. Tôi nói này, mỗi spa thì sẽ có cách làm việc khác nhau. Tại sao phải mang một cái tên khác vào đây để làm gì, có ý nghĩa gì không? Không biết là bạn có con chưa, nhưng mà nếu như mà bạn có con rồi chắc bạn cũng không thích con của mình bị so sánh với con người khác đúng không? Cái việc nặn mụn bằng que thì tôi nặn mụn bằng que thì có lỗi với cả họ nhà bạn hay là gì? Bạn đi vào cái phòng nặn mụn thì phải kiểm tra nữa xem là họ nặn bằng cái gì. Nhà tôi thì nặn được cả bằng tay và người ta bôi vào bằng que nhá, nhưng mà vấn đề là tôi thích nặn mụn bằng que vì nó nhanh hơn. Tôi cũng không để được dùng tay nên là nặn bằng tay thì nó lâu. Que thì mỗi người sẽ thay một que, que bằng gãy sắt hoặc là que bằng kim loại, cái khác ok thì người ta đến nặn, còn người ta thích cái phương pháp khác thì người ta đi chỗ khác. Bạn còn không phải là khách nhà tôi mà sao bạn hay đánh giá thế? Thích xem nặn bằng tay thì ngoài kia thiếu gì sao cứ phải xía mồm một công việc của người khác vậy? Ê, tôi có một cái đề xuất thế này nha, cuối năm rồi có khi mua nhiều nước mùi già vào bao trái cái mồm với cái tay lại cho lưỡng nghiệp, vĩnh biệt không thân. Đấy, mà được một cái là đã hết ship 2 rồi, hết ship 2 xe buýt rồi. Năm nay là em hứa là chúng ta gọi đều đều nhá. Đừng chờ lâu ngày hết ship rồi lại phải chờ bên bên em gọi rồi thôi được đấy. Đấy, chắc là có cái sale mùa hè này nó dài quá nên là trước mắt một cái tôi lại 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 gọi cho bạn đấy. Xong rồi nói chung là có cái gì thì cứ gọi nhá. Người ta bảo là tháng riêng người ta ăn trưa trưa Tết thì phải ăn trưa. Có bạn ấy nói thay vì sau Tết ra đông khách thì vì các bạn ấy da yếu, lại thay đổi nguồn nước và môi trường liên tục trong ít ngày dẫn đến da dễ lên mụn kích ứng. Vậy nên em luôn luôn gọi mọi người chịu khó dùng 5 tháng dầu gội thì nó sẽ hạn chế tối đa cái việc thâm đúc trong mụn. Đến này, có một chai này là em mua cho em một cái nhá. Lưu là cho chốt ra vào. Nhiều người người ta nghĩ là nặn mụn là sợ quá nên là người ta không dám dùng nhiều. Nhưng mà khi nặn mụn ấy thì chỉ cần dùng một hai lần thôi là mụn tự chảy ra như chảy nước. Và khi mà mụn tự chảy như nước thì nó rất là an toàn cho da chứ không có gây tổn thương gì xấu cho da và cho chúng ta. Tuy nhiên thì nếu như mà bạn nào mà thích nặn mụn thì nên nặn mụn trong môi trường riêng tư.
Mọi người có tin là có những trường hợp người nhà cho chính người thân của mình sử dụng kem trộn không? Bản thân mình đã gặp rất là nhiều cái trường hợp như vậy rồi. Chị gái cho em dùng kem trộn, mẹ cho con gái dùng rượu thuốc serum trộn. Họ không cố tình đâu mọi người, kiểu như là chữa quá nhiều nơi không khỏi, phải tốn rất là nhiều cái chi phí và mất cả niềm tin nữa. Các cụ ngày xưa có cái câu có bệnh thì vái tứ phương, người thân của những cái khách hàng của mình trong trường hợp này thì đúng kiểu như vậy đấy. Ai mách gì cũng nghe, thì thử một lần xem nó thế nào. Con nhà bà hàng xóm dùng được thì con nhà mình cũng thử xem thế nào. Tất nhiên là khi mà dùng cọt ấy thì nó sẽ hết mụn rất là nhanh, có khi là chưa đến 1 tháng nó đã hết rồi. Tính ra thì những cái thứ đấy giá thành của nó không hề thấp, nhưng mà cái chu trình của nó đơn giản, chỉ bôi có mỗi một mình nó là xong nên người ta chấp nhận. Hết mụn rồi ngưng một thời gian sau đó lại tái phát, và không biết cách chăm như nào cả. Lúc đấy thì mọi người đã bị phụ thuộc vào cái hoạt chất. Vậy nên là trước khi sử dụng sản phẩm gì cho bản thân và người thân thì hãy check thật kỹ nhá.